Mùa xuân, mùa của sự đổi mới và hy vọng, tràn ngập không khí trong lành và tươi mới. Trong lòng của từng người, mùa xuân như một lời hứa về một tương lai đầy màu sắc và tươi sáng. Đối với anh Sơn và cô Lan, mùa xuân ấy không chỉ là thời điểm của hoa nở, mà còn là khoảnh khắc họ chính thức bước vào một hành trình chung. Đám cưới của họ được tổ chức tại ngôi làng nhỏ mà hai người đã sinh ra và lớn lên. Những cánh hoa đào nhẹ nhẹ bay trong gió, như những lời chúc phúc gửi đến đôi vợ chồng trẻ. Đám cưới không phải là một sự kiện xa hoa, nhưng lại đầy ấm áp và chân thành. Mọi người xung quanh, từ bạn bè thân thiết đến những người thân trong gia đình, đều vui vẻ và hạnh phúc thay cho họ. Sơn đứng đó, trong bộ vest trang trọng, ánh mắt lấp lánh niềm tin vào tương lai. Anh nhìn vào Lan, cô dâu xinh đẹp trong chiếc váy trắng tinh khôi. Đôi mắt ấy sáng ngời sự yêu thương và hy vọng. Mặc dù không gian xung quanh đầy ắp tiếng cười và những lời chúc phúc, nhưng trong lòng Sơn, một cảm giác lạ lẫm bắt đầu len lỏi. Anh yêu em, Lan à, em là tất cả của anh. Sơn khẽ thì thầm, tay nắm chặt tay cô dâu. Những lời nói ấy như một lời thề nguyện, không chỉ cho hôm nay, mà cho cả quãng đời còn lại. Lan mỉm cười, đôi mắt long lanh hạnh phúc, và đôi tay nắm chặt lấy tay anh. Em cũng yêu anh, Sơn. Chúng ta sẽ mãi bên nhau, không gì có thể chia cắt chúng ta được. Mọi người xung quanh vỗ tay và cười vui vẻ. Không khí đám cưới tràn ngập niềm hạnh phúc. Sơn và Lan nhìn nhau, ánh mắt của họ như hứa hẹn một cuộc sống trọn vẹn, đầy ắp tình yêu và hạnh phúc. Cả hai tin rằng, dù thế giới ngoài kia có bao nhiêu thử thách, chỉ cần có nhau, họ sẽ vượt qua tất cả. Tuy nhiên, trong giây phút tươi đẹp ấy, một cơn gió nhẹ lướt qua tâm trí Sơn. Anh cảm thấy một điều gì đó lạ lẫm, một cảm giác khó tả, như có một phần của chính mình đang băn khoăn, chưa hoàn toàn yên tâm. Làm sao có thể, khi mọi thứ đều hoàn hảo đến vậy? Đám cưới, tình yêu và cả những ước mơ về một gia đình hạnh phúc. Anh thoáng cau mày, nhưng nhanh chóng gạt bỏ suy nghĩ đó. Chắc chỉ là sự lo lắng của một người chuẩn bị bước vào một chặng đường mới. Sơn tự nhủ với mình. Nhưng dù cố gắng thế nào, cảm giác ấy vẫn không thể xóa nhòa trong lòng anh. Lan nhận thấy vẻ lo lắng thoáng qua trên gương mặt Sơn, quay sang nhìn anh với ánh mắt dịu dàng. Có chuyện gì vậy anh? Cô hỏi nhẹ nhàng. Anh cứ nhìn xa xăm như thể có điều gì đó đang làm anh bận lòng. Sơn mỉm cười, nắm tay cô thật chặt, như muốn xua tan mọi nỗi lo. Không có gì đâu, Lan. Anh chỉ nghĩ về tương lai chúng ta thôi. Lan không hỏi thêm nữa, chỉ nhẹ nhàng dựa vào anh. Cả hai cùng nhìn ra phía cánh đồng hoa đang nở rộ. Dù mọi thứ xung quanh có vẻ hoàn hảo, Sơn vẫn không thể xóa tan cái cảm giác lạ lùng trong lòng. Anh tự hỏi liệu niềm hạnh phúc hiện tại có thực sự bền vững? Liệu rằng trong suốt cuộc đời này, họ sẽ không bao giờ phải đối diện với những thử thách, những sóng gió mà tình yêu không thể vượt qua? Với một chút lo lắng mơ hồ và tâm hồn còn vướng bận những câu hỏi chưa lời đáp, anh bước vào cuộc sống mới, bên cạnh người con gái anh yêu. Nhưng liệu con đường phía trước có thực sự suôn sẻ như anh mong muốn? Sau đám cưới, khi mọi thứ tưởng như đã hoàn hảo, thì một điều kỳ lạ bắt đầu xuất hiện, như thể một cơn sóng dữ đang âm thầm ập đến từ phía chân trời. Sơn và Lan bắt đầu cuộc sống vợ chồng trong một ngôi nhà mới, nơi những niềm vui được sẻ chia, nhưng cũng không thiếu những khoảnh khắc lắng xuống đầy suy tư. Mặc dù vẻ ngoài là một tổ ấm hạnh phúc, nhưng Sơn, dù không thể lý giải nổi, lại cảm thấy có gì đó bất ổn, như một bóng đen mơ hồ vương vấn trong tâm trí anh. Một buổi chiều, sau khi ăn tối xong, Sơn ngồi xuống cạnh mẹ và bà ngoại trong gian nhà cũ kỹ, nơi có những bức tranh cũ, những kỷ vật của thời gian. Không khí đầm ấm, những câu chuyện xưa cũ vang vọng, nhưng không ai ngờ rằng từ những câu chuyện đó, một sự thật khủng khiếp sẽ bắt đầu hé lộ. Mẹ của Sơn, một người phụ nữ hiền lành, ít nói, thường xuyên trầm tư về những ngày xưa đã qua. Còn bà ngoại, mái tóc bạc phơ, đôi mắt mở đục vì tuổi tác, thì lại là người thường kể về những thăng trầm gia đình trong những năm tháng gian nan. Con còn nhớ ngày ấy, chúng ta đã từng nghèo khó đến mức nào không? Bà ngoại bắt đầu.
Giọng bà chậm rãi nhưng chứa đầy cảm xúc. Sơn mỉm cười. Anh nghe mà không mấy để tâm, bởi câu chuyện đã quá quen thuộc. Nhưng rồi, một câu nói của bà khiến anh phải dừng lại. Ánh mắt bất chợt dán chặt vào bà. Lan chính là cháu ruột của mẹ đấy, bà ngoại nói. Đôi mắt bà lướt qua Sơn, ánh mắt xa xăm như thể không nhận ra sự thay đổi trong căn phòng. Những lời đó như một tiếng sét đánh vào tai Sơn. Lời nói của bà nghẹn lại trong cổ họng anh. Nỗi bàng hoàng và sợ hãi khiến anh không thể thở nổi. Câu chuyện về tình yêu thuở nhỏ, về một cặp đôi ngây thơ, bỗng dưng trở thành một vũng lầy đầy bất ổn. Sơn ngồi chết lặng, không thể tin vào những gì mình vừa nghe. Mái tóc anh bỗng dựng đứng, đầu óc quay cuồng. Làm sao có thể? Anh thầm tự hỏi, nhưng trái tim lại dường như hiểu rõ câu trả lời hơn lý trí. Không thể. Mẹ có nghe bà ấy nói không? Sơn hỏi. Giọng anh nghẹn lại vì không thể thốt ra thêm lời nào. Anh quay về phía mẹ mình, ánh mắt tràn ngập đau đớn và hoang mang. Mẹ anh cúi đầu, đôi tay bà siết chặt trong lòng, như thể cố gắng tìm lời để giải thích, nhưng chẳng thể nói ra. Bà không dám nhìn vào mắt Sơn. Cảm giác nặng nề tràn ngập trong không gian. Sơn cảm nhận được một cái gì đó vô hình, như một tảng đá lớn đang đè nặng lên ngực mình. Tình yêu mà anh đã dồn hết trái tim vào, tình yêu mà anh tưởng rằng sẽ kéo dài suốt đời, bây giờ lại bị đẩy vào một bi kịch không lường trước được. Con không thể sống với sự thật này. Sơn thì thầm. Đôi tay anh run rẩy khi chạm vào chiếc cốc trà trên bàn. Mẹ anh vẫn giữ im lặng, nhưng từng cử chỉ của bà, những giọt nước mắt không thể kìm nén, nói lên tất cả. Sơn cảm thấy trái tim mình như vỡ ra từng mảnh. Mọi thứ anh biết về gia đình mình, về tình yêu anh dành cho Lan, giờ đây bỗng dưng trở nên nhạt nhẽo, mơ hồ. Lan, người bạn thuở bé, người anh từng mơ ước sẽ cùng xây dựng một gia đình hạnh phúc, giờ đây lại trở thành một ký ức ám ảnh, một lời nguyền gắn liền với quá khứ mà anh chưa từng biết đến. Liệu anh có thể tiếp tục yêu thương cô ấy, trong khi dòng máu chung khiến mối quan hệ của họ trở thành một mối quan hệ đầy đau đớn, mâu thuẫn? Sơn không thể tìm được câu trả lời, chỉ có sự bối rối và nỗi đau đè nặng trong lòng. Anh bước ra ngoài, gió lạnh thổi vào mặt, làm vỡ tan mọi suy nghĩ rối bời trong đầu. Những hình ảnh về Lan, về đám cưới, về những giây phút hạnh phúc bỗng chốc biến thành mây mù, mơ hồ. Sơn đứng lặng trong bóng tối, chẳng biết mình sẽ phải đối diện với tương lai ra sao. Cuộc đời vốn dĩ không như những gì ta mơ ước, nhưng liệu rằng có một con đường nào khác cho Sơn? Liệu anh có thể vượt qua được sự thật này và bắt đầu lại từ đầu? Câu hỏi ấy cứ quanh quẩn trong đầu anh, và cuộc sống tưởng chừng tươi đẹp giờ đây bỗng trở nên xa vời. Thời gian trôi qua, và mọi thứ trở nên nặng nề hơn bao giờ hết. Sơn không thể ngủ, không thể ăn, không thể tập trung vào bất cứ điều gì. Mỗi ngày anh thức dậy, cảm giác ngột ngạt như đang dần chiếm lấy toàn bộ cơ thể. Mối quan hệ giữa anh và Lan ngày càng xa cách, và anh không thể nào tìm được cách để đối diện với cô. Anh cảm thấy mình như một người lạ trong chính ngôi nhà của mình. Những bức tường tưởng chừng như được xây dựng bằng tình yêu giờ đây lại trở thành những ngôi mộ lạnh lẽo. Lan, dù không hiểu rõ mọi chuyện, nhưng cô cũng cảm nhận được sự thay đổi. Cô nhận thấy Sơn luôn tránh mặt mình. Những cuộc trò chuyện dần trở nên ngắn ngủi và lạnh lùng. Cảm giác có gì đó đang vỡ nát trong lòng khiến Lan không thể tìm được bình yên. Cô cố gắng xua đi những suy nghĩ lo lắng, nhưng càng cố gắng, lại càng cảm thấy sự xa cách giữa họ lớn dần. Những đêm dài, cô trằn trọc không ngủ được, từng giọt nước mắt rơi trong bóng tối. Những câu hỏi không lời đáp cứ lởn vởn trong đầu cô. Liệu tình yêu của chúng ta có thể tồn tại khi biết sự thật này? Cảm giác bị bỏ rơi, bị lãng quên là điều mà Lan không thể chịu đựng được. Cô nhìn vào Sơn, không thấy hình ảnh người bạn đời mà cô từng yêu thương. Thay vào đó, chỉ còn lại một người đàn ông xa lạ, người mà cô không thể hiểu được, người mà cô không thể tiếp cận. Lan bối rối, đau đớn, không biết phải làm gì để khôi phục lại tình cảm giữa hai người. Cô muốn nói chuyện với Sơn, muốn hiểu rõ tất cả, nhưng mỗi lần cô định mở lời, anh lại lảng tránh, hoặc chỉ đáp lại bằng những câu trả lời ngắn gọn, thiếu chân thành.
Cô cảm thấy mình không còn thuộc về thế giới mà trước đây cô đã rất tin tưởng. Một buổi tối, khi bầu trời đã ngả tối, Lan ngồi một mình trong phòng khách. Ánh sáng mờ ảo của đèn chiếu lên khuôn mặt cô, nhưng trong đôi mắt ấy chỉ còn lại sự trống rỗng. Cô nhìn vào bàn tay mình, nhớ lại những ngày đầu khi cô và Sơn tay trong tay. Không gì có thể chia cắt. Chúng ta đã từng hứa với nhau. Sao bây giờ lại ra thế này? Lan tự hỏi. Giọng cô nhỏ bé và đầy đau đớn. Nhưng Sơn không thể tiếp tục sống trong im lặng. Anh cảm thấy trái tim mình như bị bóp nghẹt bởi những bí mật không thể chịu đựng được nữa. Mỗi ngày, anh càng cảm nhận rõ hơn sự căng thẳng đang dần nở ra trong gia đình mình. Và anh biết rằng, nếu không đối diện với sự thật, nếu không giải quyết được những cảm xúc đang dày vò mình, anh sẽ không thể sống tiếp với Lan, và cũng sẽ không thể sống với chính mình. Một sáng, khi ánh sáng đầu tiên của ngày mới chiếu qua cửa sổ, Sơn quyết định. Anh đứng dậy, bước đến phòng mẹ, nơi mà mọi sự thật bắt đầu. Anh không thể cứ sống trong bóng tối nữa. Anh không thể tiếp tục im lặng, bởi vì chính sự im lặng này đang giết chết tất cả. Mẹ, tại sao lại giấu con điều này? Tại sao mẹ lại để mọi chuyện đi xa đến mức này? Sơn nói, giọng anh run lên, sự căng thẳng không thể che giấu. Mẹ anh nhìn anh, đôi mắt bà đầy xót xa và buồn bã. Bà hít một hơi thật sâu trước khi lên tiếng. Giọng bà nghẹn lại, con có biết mẹ đã phải đau khổ thế nào khi giấu giếm con chuyện này không? Mẹ không biết phải nói như thế nào, vì nếu nói ra, sẽ làm tổn thương con, tổn thương Lan. Nhưng sự thật là chúng ta không thể trốn tránh mãi được. Sơn đứng đó, không thể thốt lên lời nào, chỉ có những cảm giác hỗn loạn cuồn cuộn trong lòng. Anh cảm thấy như mình đang đứng trước một vực sâu không đáy, và bất cứ bước đi nào cũng sẽ khiến anh rơi vào sự không thể cứu vãn. Nhưng anh biết, anh không thể tiếp tục giấu giếm nữa. Anh không thể cứ mãi sống trong cái bóng của những lời nói dối. Mẹ, con không biết phải làm gì nữa. Con yêu Lan, nhưng nếu chúng ta là người thân trong gia đình, liệu tình yêu của chúng ta còn có thể tiếp tục được không? Sơn hỏi, đôi mắt anh ướt đẫm vì nước mắt. Mẹ anh nắm lấy tay anh, một sự ấm áp lạ thường trong cái lạnh lẽo của căn phòng. Con phải tự tìm câu trả lời cho mình. Sơn à, mẹ không thể quyết định thay con được. Nhưng dù thế nào, con phải đối diện với sự thật và quyết định con đường của mình. Bầu không khí trong nhà Sơn dường như đã thay đổi hoàn toàn kể từ hôm đó. Mỗi ngày trôi qua, anh lại cảm thấy mình càng bị cuốn sâu vào vòng xoáy của những câu hỏi không có lời giải. Sơn không thể nào quên được cái câu nói của bà ngoại, như một tiếng sét đánh ngang tai, khiến anh như rơi vào một thế giới mờ mịt, không lối thoát. Nhưng trong lòng anh, một điều không thay đổi, tình yêu dành cho Lan. Cô là tất cả đối với anh, là người bạn thân thiết từ thuở nhỏ, là người anh đã hứa sẽ ở bên cả đời. Nhưng giờ đây, khi biết sự thật đau lòng, mọi thứ như đang vỡ vụn. Cuối cùng, sau nhiều ngày dằn vặt, Sơn quyết định, anh không thể sống mãi trong sự mơ hồ, không thể để những câu hỏi ấy tiếp tục ám ảnh anh. Anh cần phải đối diện với mẹ, cần phải nghe câu trả lời từ chính miệng bà. Mỗi bước anh đi vào phòng mẹ như một bước đi nặng trĩu, như một quyết định lớn lao mà anh không thể tránh né thêm nữa. Mẹ anh đang ngồi một mình bên cửa sổ. Ánh sáng mờ ảo của hoàng hôn chiếu lên khuôn mặt bà, khiến bà trông yếu ớt và bất lực hơn bao giờ hết. Sơn đứng trước bà, đôi tay siết chặt, không thể kìm nén được cơn giận đang dâng lên trong lồng ngực. Mẹ! Sơn gầm lên, đôi mắt anh ánh lên sự giận dữ và thất vọng. Mẹ có biết con yêu Lan như thế nào không? Tại sao mẹ lại giấu con chuyện này? Mẹ có biết rằng con đã có một cuộc sống hạnh phúc trọn vẹn cho đến khi mọi thứ sụp đổ không? Tại sao mẹ lại để con phải sống trong sự dối trá này? Lời anh như những nhát dao đâm vào trái tim mẹ. Mẹ anh ngước lên, đôi mắt đẫm lệ nhìn con trai mình, và bà nghẹn ngào đáp, con à, mẹ làm vậy là vì yêu con. Mẹ chỉ muốn con được hạnh phúc. Dù chuyện gì xảy ra, mẹ vẫn mong con có được một cuộc sống tốt đẹp. Mẹ biết mẹ đã sai khi giấu giếm con sự thật này, nhưng mẹ không biết phải làm sao. Sơn ạ, mẹ sợ rằng con sẽ không thể chấp nhận sự thật, và mẹ không muốn mất con. Những lời này của mẹ khiến Sơn như bị đánh gục. Anh đứng đó,
Một nỗi đau khôn tả tràn ngập trong lồng ngực. Những cảm xúc giằng xé, vừa yêu thương mẹ, vừa tức giận, lẫn lộn trong tâm trí anh. Anh không biết phải làm gì nữa, không biết phải cảm nhận thế nào về tình yêu mà mẹ dành cho mình. Sơn cúi đầu, giọng anh run lên, thầm hỏi, vậy mẹ nghĩ rằng làm như vậy sẽ khiến con hạnh phúc sao? Mẹ có biết rằng tình yêu của con dành cho Lan là chân thật, là tất cả những gì con có không? Mẹ anh nhìn Sơn, đôi mắt bà long lanh nước mắt, nhưng trong đó lại có một sự kiên quyết. Mẹ hiểu, con yêu Lan và không muốn mất cô ấy. Nhưng con phải biết rằng, đôi khi cuộc sống không thể chỉ dựa vào tình yêu. Mẹ không muốn con phải đối mặt với những thứ quá đau đớn mà có thể phá vỡ tất cả. Mẹ chỉ muốn con có thể sống yên ổn, không phải chịu đau khổ như mẹ đã từng. Sơn im lặng. Anh không thể nói gì thêm, chỉ có một cảm giác nghẹn ngào trong cổ họng. Anh cảm nhận rõ ràng sự mâu thuẫn trong chính bản thân mình. Làm sao để tiếp tục yêu Lan khi sự thật này đã như một vết thương sâu trong tim anh? Liệu anh có thể tha thứ cho mẹ, cho chính mình và cho Lan khi mọi thứ giữa họ giờ đây đã thay đổi? Từng câu hỏi cứ vang lên trong đầu anh, càng lúc càng mạnh mẽ. Anh không thể chọn cả hai, không thể tiếp tục sống trong hai thế giới song song nữa. Một lựa chọn phải được đưa ra, nhưng Sơn không biết mình có đủ dũng khí để đối mặt với nó hay không. Mẹ, con không thể tiếp tục như thế này. Con không thể bỏ qua tất cả, nhưng con cũng không thể sống mãi trong mơ hồ được, Sơn nói. Giọng anh đứt quãng, nghẹn ngào. Mẹ anh đưa tay lên, vuốt tóc anh, một cử chỉ đầy thương xót. Con phải tự quyết định con đường của mình. Sơn à, mẹ không thể làm thay con được, nhưng mẹ luôn ở bên con, dù quyết định của con là gì. Những ngày sau cuộc đối mặt, Sơn dường như sống trong một không gian lặng im đầy nặng nề. Mỗi bước đi của anh, mỗi lời nói đều cảm thấy như một nỗ lực kéo dài để vượt qua nỗi đau mà anh vừa phải đối diện. Những câu hỏi, những cảm xúc lẫn lộn trong lòng khiến anh cảm thấy mình bị mất phương hướng. Mẹ anh, dù đã nói hết lý do và những điều sâu kín trong lòng, nhưng Sơn vẫn cảm thấy sự mâu thuẫn không thể hóa giải. Tình yêu anh dành cho Lan vẫn cháy bỏng, nhưng cũng chính tình yêu đó lại khiến anh phải đối diện với sự thật khủng khiếp về gia đình. Mặc dù vậy, một sự thay đổi sâu sắc bắt đầu xuất hiện trong anh. Sơn bắt đầu nhìn nhận lại cuộc đời, nhận ra rằng cuộc sống không phải lúc nào cũng có thể theo ý muốn của mình. Có những điều, dù đau đớn, anh phải chấp nhận, vì nó là hệ quả của những hành động trong quá khứ. Anh nhớ đến câu nói trong Phật giáo mà bà ngoại hay nhắc, nhân nào quả nấy. Đó chính là sự thật mà anh không thể chối bỏ, dù nó có khó khăn đến đâu. Sơn ngồi một mình bên cửa sổ vào một buổi chiều tĩnh lặng, nhìn ra ngoài. Những cơn gió thoảng qua như muốn xua đi phần nào những nỗi đau trong lòng anh. Anh tự hỏi liệu mình có thể chấp nhận được nhân quả của cuộc đời này, có thể vượt qua tất cả để tiếp tục sống, để yêu Lan một lần nữa không? Anh hiểu rằng dù thế nào, anh không thể quay lại và thay đổi quá khứ, nhưng anh có thể quyết định hành động trong hiện tại để tìm ra con đường cho tương lai. Anh nhớ lại những khoảnh khắc đẹp đẽ bên Lan, những ngày tháng họ cùng nhau trưởng thành, cùng chia sẻ ước mơ và hy vọng. Tình yêu ấy, dù có mang trong mình những nỗi buồn không thể xóa nhòa, vẫn là thứ khiến anh không thể từ bỏ. Anh biết, nếu không đối diện với Lan, không nói rõ mọi chuyện, anh sẽ sống trong dằn vặt cả đời. Anh không thể để sự im lặng và những mâu thuẫn trong lòng giết chết tình yêu của mình. Quyết định được đưa ra, Sơn biết rằng dù mọi thứ có thay đổi, tình yêu của anh và Lan cũng sẽ không thể quay lại như trước. Nhưng ít nhất, anh cần phải nói với Lan tất cả những gì anh đã suy nghĩ, cần phải giải thích cho cô hiểu những đau đớn anh vừa trải qua. Anh không muốn sống trong sợ hãi, không muốn sống một cuộc đời thiếu đi sự chân thành và sự thật. Sơn rời khỏi nhà, bước ra ngoài cánh cổng quen thuộc. Cả thế giới như đứng lại trong giây phút ấy, khi anh dồn hết tâm tư vào bước đi quyết định. Mỗi bước chân anh đi về phía Lan là một sự dũng cảm, là một niềm hy vọng rằng mặc dù sự thật quá đau lòng, tình yêu vẫn có thể tìm thấy con đường của nó. Khi anh đến nhà Lan, lòng anh đầy tràn những cảm xúc khó tả. Anh thấy cô đứng trong sân, ánh mắt có chút ngờ vực khi nhìn thấy anh. Lan không nói gì, chỉ đứng đó, như chờ đợi điều gì đó từ anh. Sơn tiến lại gần,
Hơi thở của anh đứt quãng. Lan, anh xin lỗi vì đã không nói chuyện với em sớm hơn. Anh biết mọi thứ đã thay đổi, nhưng anh không thể sống mãi trong sự im lặng này. Anh cần em hiểu rằng tình yêu của anh dành cho em là thật. Dù những chuyện đã xảy ra, anh không muốn mất em. Lan nhìn Sơn, đôi mắt cô ánh lên sự ngỡ ngàng, nhưng cũng đầy sự tổn thương. Sơn, em không biết phải nói gì. Chúng ta đã quá gần, nhưng giờ đây, mọi thứ như bị chia cắt. Em không thể chấp nhận nổi sự thật, nhưng em cũng không muốn mất anh. Sơn nắm lấy tay Lan. Lần đầu tiên trong suốt nhiều ngày qua, anh cảm thấy một chút gì đó ấm áp, dù vẫn còn quá nhiều vết thương chưa lành. Chúng ta sẽ tìm cách vượt qua. Dù có khó khăn thế nào, chúng ta vẫn có thể bắt đầu lại. Anh không thể bỏ em, Lan. Đó là khoảnh khắc đầu tiên trong nhiều ngày qua, khi Sơn cảm thấy một phần nào đó của trái tim mình được xoa dịu. Dù biết rằng tình yêu của họ sẽ không thể như xưa, nhưng ít nhất họ có thể đối diện với nhau, tìm lại những gì đã mất. Mặt trời dần lặn xuống, ánh sáng vàng nhạt chiếu qua những cành cây, tô điểm cho không gian một vẻ đẹp buồn bã. Sơn đứng đó, một mình, nhìn ra phía xa nơi Lan đang đứng. Anh không biết tại sao, nhưng có một sự mơ hồ trong lòng anh, như thể khoảnh khắc này đã được định sẵn từ lâu, và anh không thể thoát khỏi nó. Anh đã chuẩn bị rất nhiều lời để nói, nhưng giờ đây, đứng đối diện với Lan, những từ ngữ đó dường như vụn vỡ, không thể diễn tả hết cảm xúc trong anh. Lan vẫn là cô gái anh từng yêu thương. Ánh mắt ấy, nét mặt ấy vẫn không thay đổi. Nhưng bây giờ, ánh mắt đó đầy sự tổn thương, như thể cô cũng đang chiến đấu với chính mình. Cả hai đều không nói gì, chỉ đứng im lặng nhìn nhau trong không khí ngột ngạt, chờ đợi một bước đi đầu tiên từ người kia. Sơn hít một hơi thật sâu, cố gắng lấy lại sự bình tĩnh đã bị gió cuốn đi. Anh bước đến gần Lan, và giọng anh vang lên, yếu ớt nhưng đầy sự quyết tâm. Anh xin lỗi, Lan. Anh không thể thay đổi được quá khứ, nhưng anh sẽ không để quá khứ quyết định tương lai của chúng ta. Những từ ấy lặng lẽ bay qua không gian, vang dội trong lòng anh như một tiếng vang không thể lãng quên. Lan đứng đó, không nhúc nhích, chỉ nhìn anh với đôi mắt đầy nỗi buồn, như thể những lời nói của Sơn vẫn chưa đủ để xoa dịu trái tim cô. Cô không trả lời ngay, chỉ im lặng. Một lúc lâu, cô cuối cùng mở miệng, nhưng giọng cô không hề cứng rắn, mà là một giọng nói nhẹ nhàng, mệt mỏi. Anh biết không, Sơn, em đã cố gắng nhiều lần để hiểu, để tha thứ. Nhưng đôi khi, quá khứ cứ ám ảnh em, khiến em không thể quên đi những gì đã xảy ra. Lan ngừng lại, nhìn xuống đất, như thể cố gắng kìm nén những giọt nước mắt đang muốn trào ra. Em không biết liệu chúng ta có thể tiếp tục, nhưng em không muốn mất anh. Anh biết không, em cũng yêu anh, Sơn, và điều đó làm em đau đớn. Những lời ấy như một tia sáng giữa đêm tối, làm lòng Sơn thắt lại. Anh tiến lại gần hơn, và lần này, anh không kìm nén được nữa, đưa tay ra nắm lấy tay Lan. Cảm giác ấm áp từ đôi tay cô truyền vào lòng anh, làm anh cảm nhận được sự tha thứ, dù là rất nhỏ, từ cô. Cả hai đứng đó trong im lặng, như thể tất cả những gì họ cần làm là cảm nhận nhau, cảm nhận tình yêu, và cảm nhận sự tha thứ mà họ đang tìm kiếm. Chúng ta không thể để quá khứ phá hủy những gì chúng ta đang có, Sơn nói. Giọng anh giờ đây đã mạnh mẽ hơn, như thể trong những lời nói ấy, anh đã tìm thấy được sự an ủi mà mình cần. Em là tất cả với anh. Anh không muốn bất cứ điều gì cản trở tình yêu của chúng ta. Lan ngẩng lên nhìn anh. Ánh mắt cô giờ đây có chút gì đó mềm mại hơn. Cô khẽ gật đầu, một nụ cười nhẹ nhàng nở trên môi, mặc dù không hoàn toàn xóa đi nỗi buồn trong mắt cô. Em cũng không muốn mất anh, Sơn. Nhưng đôi khi, chúng ta phải học cách để tha thứ cho chính mình và cho nhau. Em sẽ không để quá khứ níu kéo chúng ta mãi. Lúc ấy, Sơn cảm nhận được một phần nào đó trong trái tim mình đã được chữa lành. Dù sự tha thứ không đến dễ dàng, nhưng anh biết rằng họ đã vượt qua được một phần khó khăn lớn nhất. Tình yêu này sẽ không thể quay lại như xưa, nhưng ít nhất họ đã có thể bắt đầu lại từ đây, xây dựng lại mối quan hệ từ những điều giản dị nhất.
sự chân thành và lòng tha thứ. Bầu trời chiều dần tối, nhưng trong lòng họ, ánh sáng của tình yêu vẫn còn sáng rực, dù phải trải qua bao nhiêu thử thách. Họ đứng bên nhau, không cần phải nói thêm gì nữa, vì trong im lặng ấy, họ đã tìm thấy câu trả lời cho tất cả. Cuộc sống của Sơn và Lan dường như đã trở lại một quỹ đạo mới, đầy hy vọng. Sau cuộc đối mặt căng thẳng trước đó, tình yêu giữa họ giờ đây không còn là những ngày tháng tươi đẹp như trước, nhưng ít nhất họ đã vượt qua được vết thương sâu sắc trong lòng. Họ biết rằng để bắt đầu lại, cần phải có thời gian và sự nỗ lực từ cả hai phía. Nhưng chưa kịp thở phào nhẹ nhõm, một thử thách mới lại ập đến, thử thách lớn nhất mà Sơn chưa bao giờ nghĩ đến, sự phản đối quyết liệt từ người mẹ của anh. Mẹ Sơn, người luôn yêu thương và đặt gia đình lên trên hết, không thể chấp nhận mối quan hệ này. Những cuộc nói chuyện giữa mẹ và con trai giờ đây không còn êm đềm như trước. Mỗi lần Sơn cố gắng thuyết phục bà lại quay lưng, gạt bỏ mọi lời giải thích của anh. Mẹ anh cho rằng Lan, dù là người anh yêu thương, nhưng sẽ chỉ mang lại đau khổ cho anh, và bà không thể nhìn thấy con trai mình phải chịu đựng thêm nữa. Một buổi chiều, khi Sơn về thăm mẹ, bà đã đưa ra một quyết định cứng rắn. Nếu con tiếp tục sống với Lan, mẹ sẽ không còn coi con là con trai của mình nữa. Con phải chọn giữa gia đình và tình yêu, mẹ anh nói. Giọng bà lạnh lẽo như tảng băng. Sơn nghe mà tim mình như thắt lại. Những lời này không phải là một đe dọa vô tình, mà là lời cảnh báo đau đớn từ một người mẹ, người mà anh đã đặt hết niềm tin và tình yêu suốt bao nhiêu năm. Sơn quay lại nhà mình trong tâm trạng trĩu nặng, không biết phải làm sao. Anh ngồi một mình trong bóng tối, suy nghĩ về sự lựa chọn mà mình phải đưa ra. Gia đình, nơi anh đã gắn bó bao lâu nay, hay Lan, tình yêu của đời anh, một tình yêu đã phải trải qua bao nhiêu thử thách, bao nhiêu đau đớn mới có thể chạm tới trái tim nhau. Anh không muốn mất cả hai, nhưng có vẻ như anh chỉ có thể chọn một. Trong bóng đêm tĩnh lặng, Sơn lấy điện thoại ra và bấm gọi cho mẹ. Mỗi tiếng chuông vang lên trong điện thoại như một nhịp đập trong trái tim anh, dồn dập và nặng nề. Khi mẹ anh bắt máy, không gian như lắng lại, chỉ còn lại tiếng thở dài của hai người, những người yêu thương nhau mà giờ đây phải đối diện với một ngã ba đường. Mẹ, con đã quyết định, Sơn nói, giọng anh có phần nghẹn ngào. Con sẽ không để tình yêu của mình bị phá hủy. Con sẽ không bỏ Lan, nhưng con cũng không muốn mất mẹ. Mẹ anh im lặng, không trả lời ngay. Chỉ có tiếng thở dài của bà vọng lại trong điện thoại, làm lòng Sơn thắt lại. Anh hiểu rằng sự tha thứ không thể đến ngay lập tức, rằng bà sẽ không dễ dàng chấp nhận lựa chọn của anh. Nhưng Sơn không thể lùi bước. Anh yêu Lan và anh tin rằng tình yêu này có thể vượt qua mọi thử thách. Mẹ, con không muốn làm mẹ buồn, Sơn tiếp tục, giọng anh đầy sự kiên quyết và đau đớn. Nhưng tình yêu này, con không thể từ bỏ. Con muốn có cả mẹ và Lan trong cuộc đời mình. Mẹ anh vẫn im lặng, như thể những lời của Sơn không thể thay đổi suy nghĩ của bà. Nhưng Sơn biết, dù thế nào đi nữa, anh sẽ không từ bỏ. Anh phải làm rõ với mẹ rằng tình yêu của mình là chân thành và không thể dễ dàng bị phá vỡ bởi những quan niệm cũ kỹ. Dù chúng có là mẹ của anh đi chăng nữa, anh không thể mất Lan, cũng không muốn mất mẹ. Và đó chính là thử thách lớn nhất trong cuộc đời anh. Cuộc gọi kết thúc trong sự im lặng. Sơn không biết mẹ anh sẽ phản ứng như thế nào, nhưng anh biết rằng mình đã nói hết những gì cần nói. Anh không thể thay đổi quyết định của mình. Dù sao đi nữa, sự lựa chọn này đã được đưa ra và không thể quay lại. Anh chỉ có thể hy vọng rằng thời gian sẽ giúp mẹ anh hiểu được, như cách anh đã hiểu được tình yêu của mình với Lan. Sơn đặt điện thoại xuống, cảm giác như có một gánh nặng khổng lồ đang đè lên vai. Nhưng ít nhất, anh đã có thể thở phào. Anh quyết tâm đi con đường này, dù phía trước là một thử thách lớn. Và lần này, anh không chỉ chiến đấu cho tình yêu của mình, mà còn chiến đấu để giữ lại mối quan hệ với mẹ người đã dạy anh về giá trị của gia đình. Cuộc sống của Sơn và Lan đã bước qua nhiều thử thách đau đớn và sóng gió. Sau cuộc gọi đầy căng thẳng với mẹ, Sơn đã chấp nhận sống với quyết định của mình. Tuy nhiên, dù quyết tâm đã rõ ràng, tình hình không hề dễ dàng như anh tưởng. Mẹ Sơn, dù không nói ra, nhưng trong lòng vẫn còn nhiều nỗi đau chưa nguôi.
Bà vẫn không thể tha thứ cho những gì đã xảy ra, không thể chấp nhận được mối quan hệ giữa Sơn và Lan. Những cuộc gặp gỡ giữa mẹ và con trai giờ đây chỉ còn là những cuộc đối thoại im lặng, đầy căng thẳng. Mỗi lần Sơn về thăm mẹ, bà đều cố gắng tránh mặt anh, thậm chí không muốn nhìn vào mặt con trai. Trong những lúc ấy, Sơn cảm nhận được rõ rệt sự mất mát và khoảng cách không thể xóa nhòa giữa mình và mẹ. Con đã quyết định rồi mà, mẹ, Sơn nói trong một lần cố gắng đối thoại với bà. Lan là người con yêu, con không thể bỏ cô ấy, nhưng con vẫn yêu mẹ, mẹ ơi. Mẹ Sơn lặng im, đôi mắt bà đỏ hoe, nhưng bà không nói gì. Cái im lặng của mẹ càng làm Sơn thêm đau đớn. Anh biết rằng mình không thể ép buộc mẹ phải chấp nhận ngay lập tức, nhưng anh cũng không thể cứ tiếp tục chịu đựng sự lạnh nhạt ấy mãi. Trong khi đó, Lan vẫn luôn ở bên cạnh Sơn, động viên và an ủi anh. Cô biết rằng sự lựa chọn này không dễ dàng, và rằng cô cũng phải đối mặt với sự phản đối từ gia đình mình. Nhưng tình yêu của cô dành cho Sơn đủ lớn để giúp cô vượt qua mọi khó khăn. Cả hai cùng chia sẻ những đêm dài thức trắng, bàn bạc và khóc trong những lúc bất lực. Nhưng trong mắt nhau, họ luôn tìm thấy sức mạnh để tiếp tục. Một ngày, khi Sơn và Lan đang ngồi trò chuyện, Lan nhẹ nhàng nói mình không thể tiếp tục sống trong sợ hãi. Sơn, mẹ anh, gia đình anh, họ không thể quyết định hạnh phúc của chúng ta. Dù mọi thứ có khó khăn, em vẫn muốn ở bên anh, cùng nhau. Sơn nhìn cô, ánh mắt anh tràn đầy sự biết ơn. Anh cũng vậy, Lan. Mình sẽ không bỏ cuộc. Mình sẽ chiến đấu để gia đình hiểu. Nhưng dù thế nào đi nữa, em là người anh yêu. Cả hai quyết định tiếp tục sống bên nhau, bất chấp sự phản đối từ gia đình. Họ tìm đến những người bạn thân thiết, những người mà họ biết sẽ ủng hộ họ trong cuộc hành trình này. Mặc dù nhiều lần, họ cảm thấy mệt mỏi và kiệt sức vì phải đối mặt với bao nhiêu áp lực, nhưng họ vẫn không từ bỏ. Tuy nhiên, dù Sơn và Lan đã vượt qua được rất nhiều khó khăn, một câu hỏi lớn vẫn luôn ám ảnh họ: liệu gia đình có thể chấp nhận họ? Mọi thứ chưa chắc chắn, và dù quyết định sống bên nhau là sự lựa chọn đúng đắn, nhưng nó không có nghĩa là họ sẽ dễ dàng có được sự đồng thuận từ gia đình. Mỗi lần gặp mặt, Sơn luôn cảm nhận được sự căng thẳng trong không khí. Những buổi tối gia đình họp mặt, nơi mà anh phải đứng giữa hai thế giới, cảm giác ấy thật nặng nề. Cái lạnh lẽo từ gia đình, sự xa cách của mẹ, khiến Sơn càng thêm hoang mang. Nhưng trong lòng anh, tình yêu dành cho Lan vẫn mạnh mẽ. Anh biết rằng mình không thể sống thiếu cô, và tình yêu ấy chính là sức mạnh duy nhất giúp anh vượt qua thử thách này. Một buổi chiều, khi cả hai đang đi bộ bên nhau, Lan nhìn Sơn và nói: em biết mọi thứ vẫn còn khó khăn, nhưng em tin rằng tình yêu của mình đủ lớn để thay đổi mọi thứ. Sơn mỉm cười, nhưng nụ cười ấy không thể che giấu được sự lo lắng trong lòng anh. Anh cũng tin vậy, Lan. Nhưng không biết bao giờ thì gia đình mới có thể hiểu. Liệu có thể một ngày nào đó, họ sẽ tha thứ cho chúng ta không? Lan nắm chặt tay Sơn, hai trái tim hòa nhịp cùng nhau. Chúng ta sẽ không bao giờ từ bỏ, đúng không? Không bao giờ, Sơn trả lời. Ánh mắt anh kiên định, mặc dù bên trong là một biển mơ hồ đầy câu hỏi chưa có lời giải. Mối quan hệ giữa họ vẫn còn nhiều thử thách, nhưng họ không để những khó khăn này cản trở tình yêu của mình. Sơn và Lan biết rằng nếu họ yêu thương và tin tưởng vào nhau, thì tất cả sẽ dần dần được giải quyết. Nhưng liệu gia đình sẽ chấp nhận họ? Điều này vẫn là một dấu hỏi lớn. Nhưng điều duy nhất mà họ có thể làm lúc này là tiếp tục bước đi, cùng nhau. Dù cuộc sống có đầy rẫy khó khăn, Sơn và Lan vẫn kiên trì bên nhau. Họ đã bước qua bao thử thách, từ sự phản đối gay gắt của gia đình, những giây phút đau lòng khi phải chứng kiến sự lạnh nhạt từ người thân, đến những đêm dài trăn trở về tương lai mơ hồ. Nhưng họ hiểu rằng tình yêu của họ có sức mạnh vượt lên trên tất cả những điều đó. Sơn và Lan không còn là những người trẻ tuổi thiếu kinh nghiệm nữa, mà họ đã trưởng thành qua từng ngày cùng nhau. Cả hai nhận ra rằng cuộc sống này không phải lúc nào cũng công bằng. Những gì họ trải qua dường như là một chuỗi các sự kiện được an bài từ trước, nhưng không phải là số phận không thể thay đổi. Nhân nào quả nấy, một câu nói trong Phật giáo mà Sơn đã nhớ mãi.
vẫn luôn vang vọng trong tâm trí anh. Anh hiểu rằng mỗi hành động, mỗi quyết định của mình đều sẽ có kết quả. Những sai lầm của quá khứ là không thể thay đổi, nhưng anh có thể lựa chọn cách đối mặt với chúng và tạo ra những kết quả tốt đẹp hơn cho tương lai. Một tối, khi cả hai ngồi bên nhau, lan tỏa trong không gian là sự yên bình mà họ đã tìm lại được sau bao sóng gió. Sơn nhìn Lan với ánh mắt đầy tình cảm, rồi nói, anh luôn nghĩ rằng cuộc sống này là một chuỗi các thử thách mà chúng ta phải đối mặt. Nhưng mỗi lần vượt qua, chúng ta lại mạnh mẽ hơn. Lan cười nhẹ, nắm chặt tay Sơn. Em nghĩ rằng mỗi thử thách đều có lý do của nó. Chúng ta đã vượt qua rất nhiều thứ. Anh và em không thể thay đổi quá khứ, nhưng chúng ta có thể quyết định tương lai. Và em tin rằng mọi thứ sẽ tốt đẹp. Anh cũng tin như vậy. Những gì đã qua sẽ là bài học. Và giờ chúng ta sẽ sống thật với chính mình, đúng không? Sơn đáp lại, đôi mắt anh sáng lên hy vọng. Lan gật đầu, một ánh sáng mơ màng trong đôi mắt cô. Sống thật với chính mình và yêu nhau. Dù thế nào, tình yêu sẽ giúp chúng ta vượt qua tất cả. Cả hai nhìn nhau, ánh mắt họ đầy tin tưởng và yêu thương. Họ biết rằng cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng. Mọi thử thách, mọi đau đớn, dù lớn đến đâu, chỉ là những bước ngoặt trong hành trình của họ. Mỗi hành động, mỗi quyết định mà họ đưa ra đều sẽ tạo ra một kết quả. Và họ tin rằng nếu họ sống thật với chính mình, nếu họ yêu nhau chân thành, thì mọi chuyện sẽ ổn. Thậm chí, trong những khoảnh khắc khó khăn nhất, Sơn và Lan vẫn vững vàng bên nhau, tiếp tục tin tưởng vào sức mạnh của tình yêu và những giá trị mà họ đang xây dựng. Họ không cho phép mình lùi bước. Và họ hiểu rằng dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, miễn là có nhau, họ sẽ vượt qua được tất cả. Chúng ta đã vượt qua bao nhiêu khó khăn rồi, phải không? Sơn hỏi. Vâng, nhưng em tin rằng điều khó khăn nhất chưa đến. Nhưng dù có gì xảy ra, chúng ta vẫn sẽ bên nhau. Lan trả lời, giọng cô chắc chắn và đầy nghị lực. Sơn gật đầu. Anh sẽ không bao giờ để em phải chịu đựng một mình. Chúng ta sẽ cùng nhau đối diện với tất cả. Trong khoảnh khắc ấy, cả hai không nói thêm gì nữa, chỉ lặng lẽ ngồi bên nhau, cảm nhận sự ấm áp từ tình yêu đang cháy bỏng trong lòng. Dù cuộc sống có tiếp tục đưa ra bao nhiêu thử thách, họ tin rằng chỉ cần có nhau, họ sẽ luôn tìm thấy cách vượt qua. Câu chuyện của Sơn và Lan chưa có hồi kết, nhưng điều rõ ràng nhất là họ đã trưởng thành rất nhiều trong hành trình đầy gian truân của mình. Qua từng thử thách, họ đã học được cách yêu thương, tha thứ và sống đúng với lương tâm. Những khoảnh khắc khó khăn đã không thể phá vỡ được mối quan hệ của họ, mà ngược lại, đã làm cho tình yêu của họ trở nên kiên cường và sâu sắc hơn. Một buổi chiều, Sơn và Lan ngồi bên nhau, dưới tán cây cổ thụ trong khu vườn nhỏ của họ. Những tia nắng cuối cùng của ngày chiếu rọi lên mặt họ, tạo thành những vệt sáng dịu nhẹ. Sơn quay sang nhìn Lan với ánh mắt đầy yêu thương. Em biết không, mỗi lần nhìn vào mắt em, anh cảm thấy như mình có thể làm được tất cả. Sơn nói, giọng anh trầm ấm và đầy cảm xúc. Lan mỉm cười, nắm chặt tay Sơn. Và em cũng vậy. Mỗi lần em cảm thấy yếu đuối, anh là nguồn sức mạnh duy nhất em cần. Chúng ta đã vượt qua bao nhiêu thử thách rồi, phải không? Vâng, và mỗi thử thách đó làm chúng ta mạnh mẽ hơn. Em đã dạy anh rằng tình yêu không chỉ là cảm xúc nhất thời, mà là sự kiên trì, là quyết định mỗi ngày, mỗi giây phút. Anh đã học được rằng đôi khi không phải những điều lớn lao mới có thể làm thay đổi tất cả, mà chính là những bước đi nhỏ nhưng kiên định. Họ im lặng một lúc, lắng nghe tiếng chim hót xa xa và cảm nhận sự bình yên đang bao quanh. Cuộc sống, với tất cả những thăng trầm, vẫn tiếp tục, nhưng bây giờ, họ đã biết cách sống đúng với lương tâm và đối diện với mọi thử thách một cách bình thản. Sơn, em nghĩ cuộc sống này không phải lúc nào cũng dễ dàng. Nhưng nếu chúng ta giữ được trái tim chân thành, yêu thương và tha thứ, mọi thứ sẽ ổn thôi. Lan nói, mắt cô sáng lên niềm tin. Anh cũng tin vậy, Lan. Dù sau này có bất cứ gì xảy ra, chúng ta sẽ luôn giữ vững niềm tin vào tình yêu và sự chính trực.
và anh sẽ không bao giờ để em phải đơn độc trên hành trình này. Câu chuyện của Sơn và Lan, dù chưa có kết thúc rõ ràng, nhưng đã mở ra một tương lai tươi sáng, đầy hy vọng. Họ đã hiểu rằng cuộc sống này sẽ luôn thử thách họ, nhưng với lòng kiên trì, sự tha thứ và tình yêu chân thành, họ sẽ vượt qua tất cả. Mỗi quyết định, mỗi bước đi của họ đều sẽ tạo ra những kết quả tốt đẹp nếu họ sống đúng với chính mình. Cuối cùng, câu chuyện của Sơn và Lan không chỉ là câu chuyện của một tình yêu, mà là câu chuyện của sự trưởng thành, của sức mạnh tiềm ẩn trong mỗi con người khi đối diện với thử thách và khó khăn. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng dù cuộc sống có đầy rẫy khó khăn, chỉ cần chúng ta giữ được tình yêu trong lòng, chúng ta sẽ tìm thấy bình yên và hạnh phúc. Lời nhắc nhở cuối cùng, cuộc sống là một hành trình không ngừng học hỏi và trưởng thành. Hãy luôn nhớ rằng mỗi hành động, mỗi quyết định của chúng ta đều mang lại những kết quả. Nếu bạn cũng đang trong hành trình tìm kiếm sự bình yên trong tâm hồn, hãy nhớ rằng yêu thương và tha thứ luôn là chìa khóa. Và khi bạn sống thật với chính mình, bạn sẽ tìm thấy con đường dẫn đến hạnh phúc. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng câu chuyện của Sơn và Lan. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này có ý nghĩa, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh Giác Ngộ Tâm Trí. Chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến những câu chuyện ý nghĩa, giúp bạn tìm thấy sự bình an trong tâm hồn và những bài học quý giá trong cuộc sống.